Xin chào các bạn đã quay trở lại với Nhật ký Forex. Tại sao bạn nên giao dịch khi hết ngày giao dịch? Có nhiều anh chị em, bạn bè hỏi tôi làm sao họ có thể giao dịch hiệu quả được khi mà công việc chính rất bận rộn, lại vướng bận gia đình, con cái. Họ nói chẳng thể kiếm được thời gian để ngồi trước màn hình máy tính cả ngày, quan sát đường đi nước bước của thị trường thì làm sao mà kiếm được tiền? Câu trả lời của tôi là bạn chẳng cần phải ngồi trước màn hình máy vi tính cả ngày nếu như bạn giao dịch theo phương pháp của tôi, giao dịch khi hết ngày giao dịch. Được hiểu là giao dịch sau khi thị trường New York đóng cửa. Cụ thể hơn thì đó là khoảng thời gian giữa khi thị trường New York đóng cửa và trước khi thị trường London mở cửa. Thị trường lúc này diễn biến khá êm đềm phiên châu Á, và đây là thời điểm tốt nhất dành cho việc phân tích biểu đồ D1 và đưa ra những quyết định giao dịch. Giao dịch khi hết ngày giao dịch nó là như vậy. Theo quan điểm của tôi thì trong ngày thị trường có những sự ồn ào lớn, giá thường diễn biến khá phức tạp, lộn xộn, trồi sụt ngẫu nhiên mạnh. Nó trở nên khá nhiễu loạn và khó phân tích một cách rõ ràng, chính xác. Tôi sống ở Việt Nam, khi ngủ dậy vào buổi sáng thì cũng là lúc thị trường New York đóng cửa. Việc theo dõi trở nên rất thuận tiện. Chúng ta đều có những công việc khác của mình, những vấn đề cần giải quyết. Do đó, việc xem biểu đồ sau khi những giằng co mạnh của giá đã đi qua, để lại phiên châu Á êm đềm, giúp ta quan sát thị trường một cách tốt hơn, nhanh hơn. Những lý do đó khiến cho đây là một sự lựa chọn tốt nhất. Vẫn làm công việc của bạn bình thường. Giao dịch hết ngày cơ bản giúp bạn hợp lý sinh hoạt và công việc của mình. Mọi việc vẫn diễn ra bình thường, không bị xáo trộn, ảnh hưởng. Rất nhiều người nghĩ rằng bạn cần phải ngồi cả ngày trước màn hình máy tính thì mới có thể hy vọng kiếm được tiền thị trường này. Điều này không đúng. Thực tế, việc ngồi nhìn thị trường nhiều còn mang lại nhiều lợi ích cho bạn. Trong kết quả giao dịch, bạn dễ tránh được những tình trạng giao dịch quá nhiều, tránh được việc có nhiều cảm xúc khi ngồi nhìn sự lên xuống của giá quá nhiều. Có bao giờ bạn không định vào một lệnh nhưng vì những biến động mạnh trong ngày mà lòng tham trỗi dậy và mạo hiểm rủi ro không? Tôi cá là rất nhiều. Một điều đã được chứng minh trong thực tế, những trader giao dịch với tần số thấp và có lựa chọn kỹ càng kiếm được nhiều tiền hơn rất nhiều so với những trader thường xuyên giao dịch mua bán liên tục. Họ nghĩ việc mua bán thường xuyên sẽ giúp họ trở nên giàu có một cách nhanh nhất, nhưng kết quả thì ngược lại. Họ nhanh chóng cháy hết tài khoản này đến tài khoản khác. Với kiểu giao dịch này, cuộc sống và công việc của bạn thường ngày không có gì thay đổi. Bạn chỉ mất thêm khoảng 30 phút một ngày để theo dõi thị trường, ghi chép lại những ý chính nếu bạn muốn, và tôi khuyên bạn nên làm như vậy. Thoải mái và thanh thản khi quyết định có lệnh hay không. Điều quan trọng là một khi bạn có phương pháp giao dịch tốt, kiểm soát được chính mình, nhiều kinh nghiệm đúc rút, kết quả qua thời gian, bạn không cần phải dành nhiều tiếng trong ngày ngồi trước màn hình theo dõi thị trường. Giảm thiểu hết mức có thể sự lộn xộn trong biểu đồ và trong đầu bạn. Con người ta thường có xu hướng phức tạp hóa mọi chuyện, đặc biệt là các vấn đề liên quan đến tài chính, kỹ thuật. Ta nghĩ rằng nó là một cái gì đó quá lớn, quá phức tạp. Chúng ta phức tạp hóa nó hơn là bản thân nó là. Tôi không có ý rằng trading là việc đơn giản. Chúng ta đều biết rằng việc kiếm tiền được tiền từ thị trường này là vô cùng khó. Hầu hết người chơi mất tiền. Tôi chỉ nghĩ rằng chúng ta đang tự biến việc trading trở nên phức tạp hóa. Khía cạnh khó khăn nhất của trading chính là kiếm được lợi nhuận và không để cảm xúc tác động. Một khi bạn học và thành thạo kỹ năng về giao dịch diễn biến giá, bạn cần ghi các chỉ mục như một kế hoạch trading, dạng như những điều kiện để mở một trạng thái lệnh giao dịch. Sau đó, công việc của bạn là xem biểu đồ giá khi thị trường New York đóng cửa, cũng là lúc bắt đầu một ngày mới. Thức dậy nếu bạn đang sống ở Việt Nam, và xem thị trường có cho bạn cơ hội để kiếm tiền không, dựa trên những trade lot, điều kiện cần thiết vào lệnh trong kế hoạch trading của bạn. Một khi bạn đã quen với việc này rồi, chúng chỉ lấy đi của bạn khoảng 30 phút. Với 30 phút, bạn sẽ có quyết định về việc tiếp tục chờ đợi cơ hội hay cơ hội đã xuất hiện và đến lúc mở một trạng thái lệnh. Lý do các trader còn vật lộn và chán nản với thị trường ngoại hối
cũng bởi họ đã phức tạp hóa phần được coi là đơn giản của trading: phân tích biểu đồ thị trường và tìm kiếm dấu hiệu vào lệnh. Phần khó nhất của trading là kiểm soát chính bản thân bạn. Tâm lý. Việc quản lý vốn cũng phụ thuộc chủ yếu vào tâm lý. Hãy dồn 80% sức lực và tập trung của bạn để làm tốt điều này. 20% dành cho phân tích thị trường. Tập trung vào những khung thời gian lớn như D1. Bằng việc giao dịch khi hết ngày giao dịch, bạn đang sử dụng thời gian của mình một cách hiệu quả và giá trị hơn. Biểu đồ đến ngày D1 mang một giá trị cao hơn, đáng tin hơn so với những khung thời gian thấp hơn trong ngày. Điều này có nghĩa bạn nên dành thời gian của mình theo dõi thị trường sau khi phiên New York đóng cửa bằng biểu đồ D1. Chúng ta chỉ đơn giản là xem thị trường có điểm mua không, ghi chép vài gạch đầu dòng, sau đó đi làm công việc hàng ngày. Vậy thôi. Bạn tiết kiệm được thời gian, cảm xúc và tâm lý không bị tác động nhiều như ngồi theo dõi cả ngày với những lên xuống nhanh ở nến M30, H1. Và hiệu quả thì với việc giao dịch của tôi tốt hơn rất nhiều. Bạn hãy thử xem. Tất cả bắt đầu từ những dấu hiệu. Bạn check những cặp tiền tệ yêu thích của mình, tìm kiếm những dấu hiệu mà bạn yêu thích với phương pháp của mình, xem thị trường đã cho cơ hội kiếm tiền chưa. Một khi thành thạo và làm chủ phương pháp, bạn sẽ làm việc này rất nhanh và dễ dàng. Nó chỉ lấy đi của bạn từ 10 đến 15 phút. Bạn theo dõi biểu đồ ngày D1, tìm kiếm những dấu hiệu phù hợp với phương pháp. Nếu không có dấu hiệu nào thì đây không phải là lúc mạo hiểm số tiền của bạn. Nhiều trader hay mắc lỗi ở chỗ họ sốt ruột trong việc kiếm tiền. Họ cứ ngồi theo dõi thị trường và ngay cả khi dấu hiệu chưa có hoặc chưa rõ ràng, họ tự lừa dối bản thân mình rằng cơ hội kiếm tiền đã đến, bỏ qua những rủi ro và thường đánh với số tiền lớn. Đây là một cái bẫy mà bạn rất dễ rơi vào. Hãy nhớ, phần khó nhất của trading nằm ở việc kiểm soát được bản thân mình. Tìm kiếm các ngưỡng level. Kết hợp một dấu hiệu với một ngưỡng. Nếu bạn thấy một mô hình diễn biến giá đẹp, việc tiếp theo cần làm xem là ngưỡng level. Bạn cần vẽ các ngưỡng này trên biểu đồ ngày, tuần, tháng. Ngưỡng ở đây là ngưỡng hỗ trợ hoặc kháng cự. Ngưỡng càng mạnh thì càng mang độ tin cậy cao. Định nghĩa trạng thái của thị trường. Bạn cần biết thị trường mình tham gia đang có xu hướng rõ ràng lên hoặc rõ ràng xuống, hay chưa có xu hướng, giằng co với biên độ hẹp, chưa rõ lên hay xuống. Nếu đang có trend thì là trend mạnh, lên hoặc xuống dứt khoát với cường độ trượt mạnh, hay trend bình thường, yếu, từ từ lên, từ từ xuống. Chúng ta sẽ không bao giờ giao dịch khi thị trường chưa có một xu hướng rõ ràng, thị trường giá lên hoặc thị trường giá xuống. Ghi chép về nhận định thị trường hàng ngày. Viết nhận định về những cặp tiền tệ bạn ưa thích hàng ngày ra một quyển sổ là cách tốt để có cái nhìn khách quan về mỗi một thị trường. Hãy viết về những gì bạn thấy, bạn cảm nhận, biến việc này thành một thói quen không thể thiếu. Sau khi viết xong các cặp tiền tệ ưa thích, hãy đọc lại tất cả một lượt. Việc này giúp bạn có cái nhìn tốt hơn trong mỗi một thị trường, cặp tiền tệ và cái nhìn tổng quan toàn cảnh về thị trường tiền tệ toàn cầu. Suy nghĩ và xem có điều gì còn mâu thuẫn trong các cặp tiền tệ không. Bạn sẽ luôn luôn trong trạng thái biết và hiểu được điều gì đang diễn ra. Đây là một trong những điều quan trọng nhất giúp tôi có thể kiếm được tiền và tồn tại trong thị trường khắc nghiệt này. Khi bạn xong việc, hãy nhớ rằng bạn đã xong. Khi làm xong những việc trên, khi bạn đã check xong thị trường, bạn có hai lựa chọn: vào lệnh hay không vào lệnh. Dù là lựa chọn nào, việc tiếp theo của bạn là đóng máy tính lại. Những gì diễn ra trên biểu đồ bạn chỉ được biết khi mở máy tính vào ngày hôm sau. Việc này nhằm giúp bạn không bị ảnh hưởng bởi cảm xúc. Lệnh lỗ thì vội vàng đóng lệnh trước khi chạm stop loss. Lệnh thắng thì vội vàng chốt lời hoặc tham nhồi lệnh lớn quá. Thêm nữa, nó giúp việc trading không ảnh hưởng đến cuộc sống và công việc khác của bạn. Hãy để thị trường làm công việc của nó. Trước khi vào lệnh, bạn đã đặt stop loss cắt lỗ. Nó cũng đồng nghĩa với việc bạn chấp nhận mất đi số tiền đấy. Đừng bao giờ tự cắt lỗ trước điểm stop loss. Việc đấy là của thị trường. Ngày hôm sau, khi bạn mở phần mềm MT4 lên, nếu lệnh của bạn đang có lời, đó là một cảm giác dễ chịu. Còn nếu nó đang lỗ, cũng chẳng sao cả. Trước khi lệnh này được đưa vào,
bạn đã chấp nhận mất số tiền trong top loss rồi mà, phải không? Nói một cách dân dã hơn thì bạn cứ kệ bố nó cho tôi. Chiến thuật này không chỉ là một chiến thuật phù hợp và rất tốt cho bạn, nó còn là một triết lý. Triết lý ấy là đừng dán mắt vào thị trường, là chấp nhận việc thị trường sẽ làm những gì nó cần làm. Thị trường luôn luôn đúng, và điều bạn với tôi cần làm là đứng trên vai của người khổng lồ. Chúc bạn thành công. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và lắng nghe hết video. Các bạn hãy đăng ký và nhấn nút theo dõi để nhận được video nhanh nhất từ mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.